Xin chào các bạn, mình là Bác Shop. Hôm nay mình sẽ trên tay hai bộ bánh carbon, một của Big Rock và một của Possible. Đây là bộ bánh của Big Rock ha. Bộ bánh Big Rock thì toàn bộ đều là carbon hết. Mình có một cái niền chất liệu carbon ha, và căm đây cũng là căm carbon. Đây, hoàn thiện rất là sắc sảo, rất là đẹp. Đây là cái đùm trước ha. Đùm thì hoàn thiện theo kiểu màu xám, xám lông chuột. Đây, giờ mình sẽ tiến hành mình cân thử cái bánh. Bánh trước của Big Rock, trọng lượng là 54 gram, luôn cả căm và đùm. Ở lộn 54 540 gram. Còn đây là bánh sau. 640 gram, tức là cặp bánh này nó chỉ nặng khoảng 1 kg 80, gần 1 kg 2 một cặp bánh cho em TB ha. Đây, hệ thống bánh này là sử dụng ratchet ha. Giờ mình sẽ test cái tiếng đùm của nó. Nhà kế bên đang sửa nó nồn quá. Đây, mình có thể thấy rõ những cái xớ carbon của cái niền. Hoàn thiện rất là đẹp, rất là sắc sảo. Thêm một điều nữa là khi mà quay những cái bánh test tiếng á, thì đối với những cái bánh mà mình thấy nó tầm tiền tầm trung á, thì mình thấy nó hơi nó quăng nhẹ, nhưng mà đối với cái bánh này á thì mình thấy cái trục này nó giữ im rất là tốt, thì chứng tỏ rằng cái bánh này được cân bằng động á, nó được cân bằng động tốt các bạn, nó không bị quăng trong quá trình nó quay. Bánh này đồ hoàn thiện phải nói là xuất sắc, tốt. Đối với hàng chính hãng của Big Rock thì có mã vạch để các bạn check luôn ha. Mã vạch này thì nó lưu kho nội bộ thôi, nhưng mà nó cũng là Bộ bánh này được bảo hành 2 năm ha, kể cả khi là gãy căm. Đây, căm này là căm carbon ha, rất là đẹp. Mở check cho bạn xem. Này 54 đúng không? Chả nhớ, con này 54. 54. Tiếng này khi mà các bạn lên vỏ ruột nữa rồi lắp vô xe thì nó kêu ác nữa. Rồi, bây giờ mình sẽ test tới con Possible ha. Để đỡ đi lát cũng còn gắn clip vô rồi ship cho khách. Đây, Possible thì niền nó là niền liền luôn, tức là nó không có cái lỗ trên căm, và hoàn thiện cũng rất là đẹp. Đối với cái nền này khỏi phải quấn dây dán vành thôi. Nhưng mà Possible thì căm nó sử dụng căm thép, nó xài căm Sabin, còn hàng Big Rock là xài căm carbon luôn. Cân thử cái niền. Giờ mình sẽ tiến hành cân thử cái niền trước của Possible ha. Chắc chắn là nó sẽ nặng hơn Big Rock rồi, tại vì cầm trên tay cũng đã thấy nặng hơn rồi. 600 gram. 600 gram mà nặng hơn khoảng 60 gram đúng không? Đây là niền trước ha, bánh trước. Đây là bánh sau.
660g. Bên Nó trước bên sau mà hơn chênh một lệch ký có hai. tí xíu. Nó nặng hơn con Big Rock khoảng 60-70 gram. Hoàn thiện cũng rất là đẹp ha, nhưng mà mình vẫn thấy Big Rock nó đẹp hơn. Nó còn tờ giấy. Tiếng thì Possible có vẻ to hơn Big Rock ha. Possible tiếng to thì chết. Đây, Possible nó cũng sẽ có mã vạch để mình khi mà bán ra sẽ được bảo hành á. Possible bên mình bảo hành chính hãng 2 năm, tương tự như Big Rock. Này bạc đạn nó là ceramic luôn đúng không? Ghê yeah. Phải không? Không, không phải đạn thường à. Ừ. Tại vì thấy giống bạc đạn ceramic của mấy cái con cadet. Không phải. Độ trơn rất là tốt ha. Cũng tốt. Hoàn thiện tốt. Big Rock đẹp hơn. Cặp bánh chất lượng cho các bạn đam mê mong địa hình ha. Cặp này thì rẻ hơn, cặp này thì chỉ có 14,5 triệu thôi. Nhưng mà mình thấy giữa 14,5 triệu và 16,8 triệu thì con Big Rock nó vẫn là đẳng cấp hơn. Rất là đẹp, hoàn thiện, đẹp, căm carbon. Nhưng mà muốn trâu bò thì mình nhuyễn căm thép thì nó sẽ trâu hơn. Thực sự thì mình vẫn tin tưởng cái độ bền của căm thép hơn là căm carbon.